Muốn biết trí tuệ nhân tạo sẽ đi nhanh đến đâu trong thập kỷ tới, đừng chỉ dán mắt vào những mô hình ngôn ngữ đang tự động viết code. Hãy nhìn ra ngoài cửa sổ, xem lưới điện địa phương có dấu hiệu quá tải hay không. Một cuộc đua công nghệ bỗng trở nên đáng sợ theo một kiểu hoàn toàn khác, khi thứ khan hiếm nhất để tạo ra đột phá không còn là chất xám, ý tưởng hay những dòng code tinh xảo, mà là điện năng. Nút thắt thật sự của cuộc cách mạng AI không nằm trong phần mềm vô hình. Nó nằm ở những thứ rất nặng, rất chậm chạp và đặc mùi vật chất. Chào mừng bạn đến với kênh The Foresight Report. Đây là nơi chúng tôi đọc những tín hiệu chiến lược trước khi nó bùng nổ thành khủng hoảng thực tế. Trong tâm thức của đám đông, vương quốc của trí tuệ nhân tạo luôn gắn liền với định nghĩa về cloud, những đám mây điện toán bồng bềnh, phi vật chất và gần như vô tận. Phía trên bề mặt, chúng ta chỉ mải mê bàn tính xem máy móc bao giờ có ý thức, hay AI nào viết code mượt mà hơn. Sự hào nhoáng này đã che mờ một sự thật tàn khốc. Đằng sau cái đám mây thanh tao ấy là hàng chục hecta đất nông nghiệp bị ùi phẳng, hàng triệu gallon nước tinh khiết dùng để tản nhiệt và những trạm biến áp khổng lồ đang hoạt động hết công suất để nhồi điện cho hàng vạn con chip. Sự thay đổi bản chất của cuộc đua nằm ở nút thắt năng lượng, power bottleneck. Một truy vấn AI tạo sinh tiêu tốn lượng điện trung bình gấp 10 lần một lượt tìm kiếm truyền thống. Khi giới khổng lồ công nghệ lao vào huấn luyện những siêu mô hình mới, họ không chỉ cần tuyển thêm lập trình viên, họ đang ráo riết đấu thầu một lượng điện năng khổng lồ, đôi khi đủ sức thắp sáng toàn bộ một thành phố nhỏ, chỉ để duy trì cho một cụm siêu máy tính hoạt động không ngừng nghỉ. Đây chính là khoảnh khắc mà kỷ nguyên thần tiên của phần mềm Software Glamour chính thức khép lại. Nó nhường chỗ cho sự trói buộc tàn nhẫn của hạ tầng vật lý. Dù model AI có xuất chúng đến đâu, khả năng mở rộng của nó cũng lập tức đập đầu vào một bức tường bê tông. Trạm biến áp hiện hữu bị quá tải. Những quỹ đất có sẵn, đường truyền tải điện cao, thế lập tức cạn kiệt. Và quá trình xin phép xây nhà máy điện hạt nhân mới có thể kéo dài lên tới cả chục năm. Khi tham vọng tính toán vượt quá tốc độ đổ bê tông rải cáp, luật chơi quyền lực của giới công nghệ buộc phải bị viết lại. Điều này ảnh hưởng như thế nào đến ví tiền của một cá nhân không hề làm trong ngành dữ liệu? Nó ảnh hưởng một cách thắt nghẹt. Khi thung lũng Silicon chiếm dụng phần lớn năng lượng dự trữ của một mạng lưới điện địa phương để giữ cho các cỗ máy chủ khỏi bị tan chảy, giá điện sinh hoạt và công nghiệp cục bộ sẽ chịu áp lực đẩy lên cực cao. Chi phí hoạt động của một doanh nghiệp nhỏ hay hóa đơn điện hàng tháng của một hộ gia đình bình thường sẽ bị lôi vào cuộc chiến phân bổ vốn và quyền lực của AI. Cuộc khủng hoảng năng lượng của AI không phải là một chiến dịch bảo vệ môi trường suông. Nó là hồi chuông báo động về việc AI đã tái định hình chiến lược phân bổ nguồn lực quốc gia. Lợi thế hiện tại không còn ưu tiên kẻ sở hữu thuật toán thông minh nhất, mà vinh danh quốc gia hoặc liên minh nào nắm giữ được nguồn năng lượng bền bỉ và rẻ mạt nhất hành tinh. Bài học rút ra ở đây không phải là nỗi sợ hãi chối bỏ máy móc vì nó tốn điện. Bài học là hãy tập nhìn ra nút thắt thật sự đằng sau một cuộc cách mạng. Một bước ngoặt công nghệ chưa chạm tới thực tại nếu nó chỉ nằm cuộn tròn dưới những dòng code. Nó bắt đầu thật sự định hình thế giới và mang tính sát thương cao nhất khi nó đòi hỏi một hạ tầng vật chất khổng lồ, đủ độ nặng để làm biến dạng cả bài toán năng lượng, đất đai và tài chính toàn cầu. Nếu lối đọc tín hiệu lạnh lùng và tàn nhẫn này là vũ khí mà bạn đang tìm kiếm, hãy do dự một nhịp rồi nhấn theo dõi The Foresight Report. Chúng tôi đập tan ảo mộng bề mặt để nhường chỗ cho định nghĩa của những cuộc chiến sinh tồn, cốt lõi. Hẹn gặp lại bạn trước khi các tín hiệu chính thức nổ tung dọc theo đường dây điện. Xin chào.